Bài thơ Mẹ vắng nhà, tác giả Mai Thị Lịch Hồng, diễn ngâm Mạnh Hùng. Biên tập video ông già nhà quê Trịnh Ngọc Dung. Lớn tuổi rồi còn nhỏ dài chi đâu, mà vẫn khóc khi chiều về vắng mà. Góc vườn sau cây khế chua quanh quê em, bóng trang già đơn lẻ ngóng người qua. Mẹ đau nhiều lòng con rất xót xa, ngày nằm viện nhiều hơn ngày đi chợ. Công dưỡng dục biết khi nào trả nợ. Mẹ, mẹ ơi, tim nức nở gọi người. Mẹ đi đâu mà vắng cả tiếng cười, căn nhà nhỏ cây nhang vòng tỏa khói. Thoảng trong mơ con nghe làn gió thổi bóng mẹ về, nhóm lửa nấu cơm trưa. Con gọi người mà chẳng thấy người thưa, giàn trầu cánh đã héo vàng dưới nắng. Hoa cao rụng quanh bờ rào bạc trắng, con vành khuyên ngơ ngác dưới chân. Mẹ, mẹ ơi, con mất mẹ thật rồi, còn đâu nữa những tháng ngày cõng mẹ. Con đâu được mua bánh dày, bánh tè, mẹ đi rồi hàng bánh văng người qua. Mẹ đi rồi để lại một mình.